Tôi sắp được thu hoạch rồi. Đến lúc đó mình sẽ nấu cơm mà mời anh John lên ăn. Tiểu Hoa này, cô hãy cứ yên tâm nhé. Từ bây giờ cuộc sống của cô không phải có một mình đâu, và đã có tôi luôn ở bên cạnh để chăm sóc và quan tâm cho cô rồi. Tôi hy vọng là cô sẽ cho tôi cơ hội để chăm sóc và bảo vệ cô nhé. Tôi thật sự không biết nói sao nữa. Thật lòng rất cảm ơn anh vì đã ở bên cạnh tôi. Thôi, cô không phải nói gì đâu. Mọi chuyện nó sẽ ổn thôi. Đã có tôi ở đây rồi mà, cô cứ yên tâm đi. Mình bị làm sao vậy? Tại sao mình cứ nhớ đến lúc đó vậy? Mình đang có suy nghĩ gì thế này? Mình tuyệt đối không được suy nghĩ như vậy. Anh John chỉ là một người tốt muốn giúp đỡ mình thôi. Mình không được có suy nghĩ nào khác. Mình và anh ấy là hai người của hai thế giới khác nhau. Mình không được suy nghĩ như vậy. Nhưng mà tại sao anh ấy lại cứ muốn giúp đỡ mình nhỉ? Thật sự anh ấy khiến mình cảm thấy khó suy nghĩ quá. Thôi mình không suy nghĩ nhiều nữa. Chắc chắn anh John chỉ là muốn giúp đỡ mình một chút thôi. Su Su và Mướp cũng đã lớn rồi. Bây giờ mình phải đi chặt tre về để làm giàn Su Su thôi. Con chào mẹ. Con dậy rồi à? Vâng ạ. Mẹ ăn sáng chưa? Dậy chưa? Con nói với xong rồi là mẹ con mình ngày lớn ăn sáng. Mẹ không? Chắc là con lên trang trại luôn mẹ ạ. Bởi vì con lên trên đấy còn một số công việc hôm nay con cần xem sớm ở trên đấy. Hôm nào thì mẹ thấy con vội. Vườn hoa quả trên đấy sắp được thu hoạch rồi, nên là con lên để xem còn những gì để mà chưa làm thì con làm tốt để cho hoa quả nó là chất lượng tốt. Mà hôm nọ mẹ đi chơi với bạn có vui không? Có, mẹ đi chơi vui lắm. Hôm đấy đi là tổng là 6 anh chị em. Thế mà đợt này con có gặp Vân không? Mà lâu rồi mẹ cũng không thấy nó đến đây chơi. Dạo này con không liên lạc với Vân đâu. Thế là từ hôm xảy ra chuyện như thế thì Vân cũng không đến đây chơi hả mẹ? Từ hôm xảy ra chuyện đến giờ là cũng không thấy con bé nó qua chơi với mẹ. Hay là con bé nó cũng ngại ấy. Mấy hôm trước ấy thì con có nói với mẹ rồi đấy. Vân lên trang trại thì gặp cô Thủy Hoa và xin lỗi. Thì con với Vân cũng nói chuyện với nhau rõ ràng. Con với Vân cũng biết lỗi. Nhưng mà thời gian này thì không biết là Vân làm gì và ở đâu nữa. Con thì cũng bận quá, cũng không có thời gian để mà gọi điện hỏi thăm Vân. Chắc là từ hôm đấy đến giờ Vân cũng thấy ngại và biết lỗi nên là cũng không gọi điện làm phiền con nữa mẹ ạ. Thế nhưng mà
gì thì con cũng bất chút gọi điện cho con bé xem, hỏi thăm xem là dạo này nó làm gì, sức khỏe như thế nào. Vâng, thế thì để lát nữa con rảnh thì con sẽ gọi điện hỏi thăm cô ấy xem như nào. Thực sự thì cô ấy cũng biết lỗi rồi ấy. Bây giờ mà cũng không gọi điện, không hỏi thăm gì thì cũng như người ngoài như thế thì con thấy không đúng lắm đấy ạ. Con nghĩ thế phải đấy. Vì con bé sang bên này giờ cũng có một thân một mình, chỉ có mẹ con mình là người thân quen thôi. Cho nên là con bé đã biết lỗi rồi thì thôi con ạ. Mà mấy hôm nay mẹ có gọi điện được cho Anna không? Con gọi điện cho em nói nhưng mà cũng không thấy em nó bắt máy. Có lẽ là em nó bận quá cho nên là không nghe điện thoại của con được. Hôm nọ em cũng gọi điện và nói chuyện với mẹ rồi. Vì có một số công việc em chưa giải quyết xong ấy, thì lịch về có lẽ là em sẽ hoãn lại một thời gian. Khi nào em nó về thì em lại gọi điện cho mẹ con mình sau. Vậy hả mẹ? Con gọi điện cho em không được ấy. Thật sự thì con cũng rất là lo lắng và con cũng rất là mong em nó về. Nhưng mà thôi bây giờ công việc thì cũng không biết được mẹ ạ. Có lúc nó suôn sẻ, có lúc không thì cứ để em nó lo công việc ở bên đấy xong. Bởi vì em nó cũng lớn rồi mà. Khi nào em nó về thì con sẽ đi đón em nó. Bởi vì con cũng sắp xếp công việc thời gian này, nếu mà em nó về nước thì sẽ quản lý giúp con thêm một vài công việc nữa. Mà sắp tới con định mở bán thêm về sơn với lại nhận công trình để cho thợ sơn nhà ấy mẹ. Con làm thêm công việc mới thì mẹ vẫn nhìn cho con, nhưng mà con cũng phải cân nhắc cho kỹ. Tại vì là công việc của con cũng nhiều rồi ấy, con vất vả quá. Thực sự thì công việc của con thì con vẫn muốn mở rộng thêm. Bây giờ làm về trang trại thì con cũng thấy ổn rồi. Còn về vấn đề ở xưởng sản xuất và cửa hàng nội thất của con thì thời gian này thì khách hàng người ta ủng hộ nên là đơn hàng của con đi rất là nhiều, nhưng lại gặp một số vấn đề là bị thiếu nguồn gỗ để đưa đến tay khách hàng mẹ. Bởi vì con muốn chọn những cái nguồn gỗ nó già và làm hoàn thiện những bộ bàn ghế đưa đến tay khách hàng, người ta phải ưng mắt và tin tưởng. Nếu mà thời gian này mà không tìm được nguồn gỗ thì chắc con lại phải tìm những đối tác để nhập hàng thôi. Nhưng mà con cũng không muốn nhập hàng từ chỗ khác. Thợ của bên mình làm ra thì như ông mẹ ra tham quan thì mẹ cũng biết rồi, nó sẽ đưa đến tay người tiêu dùng ở chỗ mình một cái trải nghiệm rất là khác. Dãy xưởng sản xuất đồ gỗ của con ấy, mẹ thấy để khách hàng cũng tin tưởng và ủng hộ con nhiều nhỉ. Nhưng mà mẹ thấy con bảo là thiếu nguồn hàng từ lâu rồi đấy. Mẹ tưởng là con đã giải quyết xong rồi. Cái nguồn gỗ ấy thì con cũng tìm và giải quyết được một phần thôi mẹ. Bởi vì để bây giờ về dịp cuối năm ấy, khách hàng người ta đặt rất là nhiều. Cái nguồn gỗ mà để con tuyển chọn để mà về xưởng làm ấy thì con cũng cần nhiều ấy. Bên kia thì người ta không cung cấp đủ cho con được. Thì hôm trước thì con có liên hệ được với một bên đối tác rồi. Người ta cũng dẫn con đi xem nhưng mà cái nguồn hàng đang ít. Gỗ xoan thì cũng làm được, nó rất là già và con thấy rất là ổn, nhưng mà về lượng để con chọn thì nó được ít. Con cũng đang đợi người ta sẽ đưa con đi thêm về gỗ mít với gỗ lát mẹ. Dưới xưởng của con cũng vẫn còn thiếu hàng như vậy mà con lại đã nghĩ làm đến công việc mới ấy. Mẹ thấy con vất vả quá đấy. Cũng không sao đâu mẹ ạ. Bởi vì con thấy thị trường sơn bây giờ nó đang phát triển, có rất nhiều công trình với lại nhà xây rất là to ấy. Nên là con thấy lợi nhuận ở thị trường này cũng khá là ổn, nên là con rất muốn là làm thêm về mảng đấy nữa. Mẹ cũng biết về vấn đề đấy, con làm thêm là tốt, nhưng mà hay là con nán lại đi để chờ em nó về đã, xong rồi con hãy làm công việc mới thì lúc đấy có em nó giúp đỡ. Về xưởng ấy thì bên đối tác cũng đã nói với con rồi, là họ còn một vài lô nữa thì chắc là 1-2 ngày nữa thì họ hết bận, họ sẽ đưa con đi xem thôi. Nhưng mà số đấy thì con sẽ giải quyết được mấy tháng cuối năm, mẹ cứ yên tâm. Còn về việc bên thị trường sơn ấy thì
mẹ nói như vậy thì con sẽ cân nhắc thật kỹ. Thế đi xem hàng, xem gỗ ấy, như lần trước ấy, đường đi rồi đồi núi hiểm trở. Lần này con đi con cẩn thận nhá. Mẹ cứ yên tâm đi. Lần này con đi thì như lần trước con rút kinh nghiệm rồi. Nếu mà được ấy, thì con sẽ ở lại đấy 1-2 ngày để con cho người khai thác và trở về cửa hàng luôn. Con nói như vậy nhưng mà mẹ vẫn thấy lo lắm. Như lần trước ấy, hay là con đi xem đợt này con cứ cho người đi cùng con đi. Không như lần trước ấy, lần này mà xảy ra chuyện gì nữa thì mẹ không biết làm thế nào đâu. Thôi rồi, mẹ cứ yên tâm đi. Bởi vì lần này đối tác sẽ trực tiếp đi cùng con lên trên đấy mà. Cũng không có chuyện gì xảy ra đâu. Hy vọng là mẹ cũng đừng lo quá. Bởi vì đối tác đường khó đi, chỗ đấy là vườn của người ta ấy. Nên là người ta sẽ trực tiếp chở con đi lên trên đấy, chứ không phải con đi một mình đâu. Mẹ cứ yên tâm nhé. Con nói như thế thì mẹ cũng yên tâm rồi. Vâng. Thế mẹ uống nước đi. Thôi, xong mẹ nhớ ăn sáng mà nhé. Con chạy đến trang trại đây. Con sẽ ăn sau, mẹ yên tâm nhé. Con đi. Vâng, con xin phép con đi đấy. Đã hoàn thiện được rất nhiều thứ ở trang trại này rồi. Hôm nay mình làm giá su su với dàn mướp nữa. Vườn rau của mình cũng đã ổn rồi. Cảm giác ở nơi đây thật là bình yên. Mình cũng chẳng mong gì hơn, chỉ mong cuộc sống cứ mãi bình yên như thế này thôi. Mình cũng thích nuôi một vài con vật nữa. Chắc là mấy hôm nữa mình sẽ làm một chuồng gà để nuôi vài con gà. Và mình cũng thích nuôi cún cưng nữa. Mai mình phải đi thu hoạch xong lấy tiền mua một chú chó con về để nuôi. Mình sẽ làm bằng cái cây này thôi.
mang chăn đi cho Tiểu Hoa, chắc cô ấy sẽ vui lắm đấy. Tiểu Hoa ơi, cô đang làm gì vậy? Anh John đến chơi à? Anh có cái gì vậy? Tôi có mang cái chăn cho cô đây. Anh ngồi đây thì tôi đi lấy nước. Cô định làm gì mà chặt nhiều tre vậy? Tôi đang định làm trà su su. Su su cũng cao phết rồi. Su su với anh uống nước đi. Su su với nước cũng lớn rồi nên là tôi cũng phải làm dàn. Không có là nó không có chỗ để leo lên ấy. Cô uống nước đi. Tôi định gọi điện cho cô xem nào hôm nay cô có đi thu hoạch gì không, nhưng mà Hôm nay thì tôi không đi thu hoạch gì. Tôi định là ngày mai tôi mới đi. hôm nay tôi mang cho cô cái chăn. Bởi vì trời bây giờ cũng đã trở lạnh rồi. Cái chăn lần trước tôi mua cho cô Tiểu Hoa ấy, thì nó hơi mỏng. Lần này tôi mua chăn dày hơn để cô Tiểu Hoa nằm ngủ cho nó ấm. Anh John quan tâm đến tôi quá. Cũng không có gì đâu, bởi vì trời cũng trở lạnh hơn rồi. Nếu mà cô cứ đắp chăn mỏng chẳng may ốm thì thật sự tôi cũng lo lắng lắm. Tôi cảm ơn nhé. Tôi cũng định đi mua nhưng mà hôm nay anh John lại mua cho tôi rồi. Tôi biết là mấy hôm nay cô Tiểu Hoa đang bận việc ở trang trại nên là tôi cũng mua lên đây luôn. Thì anh John đã giải quyết công việc xong chưa? Mà về vấn đề thiếu gỗ ấy, vấn đề đó đã được khắc phục chưa? Công việc của tôi thì cũng ổn thôi cô Tiểu Hoa. Bây giờ chỉ đợi bên đối tác người ta có thời gian thì sẽ đưa tôi đi xem một lô gỗ mới. Bởi vì người ta cũng nói với tôi rằng là lô gỗ đấy tôi có thể lấy được nhiều, nhưng mà bên đấy họ cũng bận ấy nên là cũng chưa đi được ngay. Còn ở cửa hàng thì hôm nay chú Triệu với lại nhân viên cũng vẫn đang đi giao hàng cho khách. Gần cuối năm rồi nên là các đơn hàng người ta cũng đặt nhiều ấy. Vậy thì tốt quá rồi. Nếu mà được khắc phục chỗ thiếu gỗ đấy thì anh John sẽ đỡ đau đầu và mệt mỏi hơn. Đúng rồi, bởi vì cũng được khách hàng người ta yêu quý nhiều ấy, nên là cái vấn đề đấy tôi cần phải khắc phục sớm hơn. Mà hôm nay tôi cũng không bận lắm, để tôi giúp cô Tiểu Hoa làm nốt đàn su su nhé. Như vậy cũng được. Một mình tôi thì cũng làm hơi khó ấy. Vậy có anh John làm hộ thì tốt quá rồi. Thật sự thì thời gian này tôi về cô cũng làm được khá nhiều thứ ở trên trang trại rồi. Để làm nốt cái dàn su su này cho cây nó leo lên, chứ tôi thấy để như này cũng không ổn. Vâng. Vậy anh John giúp tôi với nhé. Được rồi. Tôi đang tính là làm dàn hết khu vực này. Tôi đã đào hố rồi. Cũng được. Tôi thấy là làm dàn rộng như thế này thì nó sẽ cho ra quả nhiều hơn đấy. Với lại những cành bưởi này hơi vướng. Cô vào trong nhà lấy giúp tôi cái gì ra để đựng để tôi vặt bớt bưởi đi, xong rồi là chúng ta sẽ tỉa bớt cành đi cho nó đỡ vướng. Như vậy còn lãng phí quá không anh John? Không có gì lãng phí đâu. Bưởi này cũng chín rồi, với lại cô Tiểu Hoa thích ăn bưởi mà. Khi mà bớt bưởi này xuống mà càng để ở trong nhà thì khi quả bưởi nó héo đi thì cái lượng đường nó càng lên, ăn càng ngọt đấy. Với lại khi thu hoạch thì vẫn phải tỉa qua cành mà không sao cả. Chỗ này nó chỉ hơi vướng nên là tôi sẽ cắt tạm đi một cây với lại vài cành này nữa để chúng ta làm cái dàn này cho nó đẹp thôi. Được rồi, vậy để tôi vào lấy đồ để đựng nhé. Cô giúp tôi nhé. Đây anh John ơi. Đây. Cô Hải nốt mấy quả này giúp tôi. Đây tôi đã làm chứ. Anh kéo xuống giúp tôi nhé. Đây, cô đã giúp tôi. Chín hết rồi đấy anh John ạ. Đúng rồi, bưởi này cũng ăn rất ngon đấy cô Tiểu Hoa. Bên này còn mấy quả nữa để tôi sang tỉa nốt. Cô cứ đem vào trong nhà trước đi. Vâng, để tôi để vào trong nhà trước nha.
tôi đi lấy cưa xong tôi tỉa bớt những cái cành này đi, xong rồi chúng ta cùng làm nhé. Vâng, để tôi cắt nó. Có giúp tôi nhé. Cái canh củi này khô thì cô thể tận dụng luôn được này. Vâng, cái nó khô thì nó Cô đã đào xong hết hố cọc chưa? tôi còn một hố này nữa thôi. Anh giúp tôi làm những chiếc cọc kia nhé. Được rồi, thế vậy cô cứ đào nốt hố còn lại đi. Tôi sẽ ra cắt cọc cho cô. Vâng. Cây này cô dùng để đo đúng không? Anh cứ tôi đã cắt cọc sẵn rồi. Anh cứ làm cọc đi đã. Còn cái này thì để tí chúng ta làm sau. Cô Tiểu Hoa giỏi thật đấy. Đã đi chặt được rất nhiều tre này rồi. Sao cậu Minh lâu đến vậy nhỉ? Chào cô. Cậu đến muộn hơn tôi nghĩ đấy. Cậu ngồi đi. Tôi còn một chút công việc để giải quyết nên là tôi đến hơi muộn. Cậu uống nước đi. Tình hình thế nào rồi? Anh lấy được lòng tin của anh John chưa? Thằng ấy nó khó tính quá. Tôi vẫn đang chờ nó câu trả lời từ nó. Khó tính như thế nào? Anh kể hết cho tôi nghe đi, tôi muốn nghe. Lúc đầu nó còn vui vẻ hỏi tôi rất nhiều điều, nhưng càng đi sâu bên trong nó càng soi kỹ. Tôi chưa thấy ai có tính như nó. Người đàn ông tôi chọn kỹ tính là đúng rồi. Anh nói tiếp đi. Anh ta nói là gỗ còn xấu và không được đẹp. Số lượng thì cũng ít, chưa đủ nhu cầu của anh ta.
Và tôi cũng đã nói là tôi sẽ dẫn anh ta đi xem một số vườn khác nữa. Và anh ta có chê giá cả là hơi cao. Vậy cuối cùng anh ta nói như thế nào? Sau khi đi xem hết một vòng và quay lại nói chuyện thì anh ta cũng chưa ưng ý lắm. Và anh ta yêu cầu rằng muốn xem thêm những loại gỗ khác nữa. Nên tôi nghĩ mình vẫn còn cơ hội đấy. Tôi biết tính của anh Jun mà. Thời gian này anh ta đang rất là cần nguồn gỗ. Nếu mà anh ta đã nói là sẽ quay lại xem lô gỗ khác thì đồng nghĩa với việc anh ta đã đang tin tưởng anh rồi đấy. Và đó là thứ tôi cần. Tôi cũng nghĩ vậy Vân ạ. Tôi sẽ đưa anh ta đến một khu vực đồi đẹp hơn. Nhưng mà gỗ thì không được đẹp như tôi nói đâu Vân ạ. Thì tôi bảo anh tặng tay nặng nhỏ chứ có bảo anh bán gỗ đâu. Như cô cũng biết rồi đấy, cuộc sống của tôi dạo này thì chật vật, không có nơi để về và cũng chẳng còn gì để mất. Nhưng tôi cũng không muốn làm những việc nguy hiểm như vậy. Nhưng anh không còn sự lựa chọn nào khác, đúng chứ? đúng, thời gian này tôi rất cần tiền. Nhưng tôi cũng không có sự lựa chọn nào khác cả. Giờ tôi cũng chẳng còn gì cả. Vậy tôi nhắc lại để anh nhớ lại mục tiêu của anh. Anh muốn Tiểu Hoa quay lại, anh muốn lấy lại nhà, muốn có tiền. Tất cả tôi đều có thể cho anh. Vậy bao giờ anh đưa anh Jun đi xem gỗ lần 2? Tôi đã hẹn anh ta rồi. Bây giờ chỉ chờ lệnh của cô thôi. Tôi không dám làm trước lệnh của cô. Tốt, anh cũng thông minh đấy. Hãy cứ để anh Jun tự liên lạc với anh. Đừng quá nóng vội, không thì anh ta sẽ nghi ngờ đấy. Nhưng mà những chuyện nguy hiểm như này tôi nghĩ một mình tôi sẽ không làm nổi đâu cô Vân ạ. Cậu cứ yên tâm đi, tôi sẽ gọi thêm người cho. Người của cô tìm sao? Tôi cũng không tin. Bây giờ tôi cũng đã có người rồi. Chỉ cần cô chịu chi tiền ra để trả cho hắn thôi. Vậy anh có chắc là người của anh làm được việc này không? Nếu tôi cũng không tin tưởng người của anh làm được thì sao? Còn vấn đề về tiền ấy thì anh nhìn xem, tôi không có gì ngoài tiền. Anh cứ yên tâm đi. Vấn đề đấy thì cô không phải lo đâu. Nó là một thằng em của tôi. Nó cũng giống hoàn cảnh như tôi, chẳng còn gì để mất. Bây giờ chúng tôi chỉ cần có tiền thôi là việc gì chúng tôi cũng làm. Tôi cần biết người của anh tên gì, làm gì và ở đâu. Vấn đề đấy cô không phải lo. Cô không phải hỏi sâu về hắn đâu. Hắn cứ có tiền là giống như tôi thôi, cứ có tiền là sẽ làm. Việc này nằm trong kế hoạch của tôi, nên là tôi cần biết rõ người đấy là ai. Nếu có vấn đề gì thì anh tự chịu trách nhiệm nhé. Em tôi tên là Kiên, vừa đi tù về, cũng có hoàn cảnh giống như tôi, chẳng còn gì để mất. Hiện tại đang ở với tôi, chỉ cần có tiền là nó cũng làm thôi, nên là cô không phải lo. Vậy thì tốt, bây giờ anh cứ về nhà nghỉ ngơi đi. Ngày mai sẽ là ngày thay đổi cuộc đời của anh đấy. Rồi, ngày mai tôi sẽ không làm cô phải thất vọng đâu. Bây giờ không còn việc gì nữa, tôi xin phép về trước. Rồi cậu về nghỉ ngơi đi, tôi đợi tin tốt từ cậu đấy. Chào cô. Chào cậu. Jun à, em sẽ khiến anh phải mang ơn em suốt đời này. Tôi cắt xe xong rồi đây. Vâng, anh cứ để đấy để tôi cục nốt cái này đã. Cô Tiểu Hoa cũng đi chọn được nhiều tre kéo tay thật đấy. Vâng, cảm ơn anh Jun đã quà khen tôi rồi. Chắc chắn là làm su su của chúng ta sau này sẽ rất là nhiều quả. Tôi cũng hy vọng là như vậy.
bây giờ để tôi đi lấy đốt tre về đây, xong cô Tiểu Hoa gác thêm một lớp nữa lên nhé. Vâng. Anh cứ đi lấy thì tôi gác cái này trước. Anh cho một nước đi. Cảm ơn nhé. Anh có mệt lắm không? Cũng bình thường thôi, cũng không có gì làm mệt. Hai chúng ta làm dàn su su thì tôi thấy rất là đẹp đấy. Tôi cũng thấy hy vọng là su su sẽ lớn nhanh và sẽ cho thu hoạch được nhiều quả. Tôi cũng hy vọng là như vậy. Bởi vì tôi cũng rất thích ăn su su khi mà chấm với lại vừng mè, nó rất là ngon đấy. Vâng, vậy khi nào được thu hoạch tôi sẽ làm món đó cho anh ăn nhé. Ở trang trại này vườn rau cũng có rồi, làm giàn hoa quả thì cũng có rồi. Tôi nghĩ là nếu mà cô Tiểu Hoa có thích nuôi con vật gì ấy, thì tôi sẽ giúp cô Tiểu Hoa bắt lên đây để nuôi và làm chuồng trại luôn. Tôi đang tính là tôi sẽ làm một chuồng gà anh luôn ạ. Cũng được đấy, bởi vì trang trại của tôi cũng rộng mà, rất thích hợp để nuôi gà. Tôi rất thích nuôi các con vật. Một mình tôi ở đây cũng buồn ấy. Nhiều khi là có những con vật mà tôi chẳng hạn như con cún con ấy, con chó con nó ở đây với tôi thì tôi chăm sóc nó rồi tôi cho nó ăn, tôi cũng cảm thấy rất là vui. Thời gian này công việc của tôi nó cũng hơi bất ổn một chút. Để mà 1-2 hôm nữa nếu nguồn gỗ nó ổn định rồi ấy, thì tôi sẽ lên đây và cùng cô Tiểu Hoa làm chuồng trại để nuôi gà. Để tôi xem có một chú chó con nào đáng yêu thì tôi sẽ đem lên đây để cho nó làm bạn với cô Tiểu Hoa nhé. Anh John cứ yên tâm giải quyết công việc đi. Tôi sẽ làm dần. Nếu khi nào anh John công việc ổn định rồi thì anh lên đây giúp tôi. Thực sự thì tôi cũng cảm thấy rất là vui. Cô Tiểu Hoa nói thật sao? Tôi lên đây giúp cô Tiểu Hoa làm việc và trò chuyện với cô Tiểu Hoa như thế này, cô thấy rất là vui sao? Đúng vậy anh John ạ. Tôi thật sự là thấy rất là vui. Như thế thì tôi cũng mừng rồi. Để mà nói thì nếu mà bận việc mà một ngày mà không lên đây để ngắm nhìn trang trại, khung cảnh yên bình này, để lại không được trò chuyện với cô Tiểu Hoa thì tôi cũng không biết trong lòng mình phải nói như thế nào nữa. Cũng có một chút buồn đấy. Dạ vâng, mà thôi anh John uống nước rồi nghỉ ngơi đi. Anh ở đây ăn cơm với tôi nhé, để tôi đi nấu cơm. Chỗ này cô dính bụi này, chỗ này. Hôm nay thì chắc là tôi không ở lại ăn cơm với cô Tiểu Hoa rồi. Vậy ạ? Tôi cứ để tôi giúp cô Tiểu Hoa làm xong nốt cái này đi. Để mai tôi sắp xếp công việc thì tôi sẽ dành một ngày rảnh để lên đây cùng với cô Tiểu Hoa làm rất là nhiều món để chúng ta cùng ăn. Vậy ngày mai anh lên đây ăn cơm với tôi nhé. Nếu mà tôi sắp xếp công việc được thì tôi sẽ gọi điện trước cho cô Tiểu Hoa nhé. Dạ vâng. Thôi cô Tiểu Hoa uống nước đi. Cô Tiểu Hoa cũng vất vả từ sáng đến giờ rồi. Cô cũng phải chú ý ăn uống đầy đủ vào nhé. Anh cứ yên tâm đi. Đó, đẹp đấy anh John ạ. Tôi thấy cũng ổn rồi đấy. Bây giờ chỉ cần bắt những cây vào đây để cho su su với mướp có thể leo lên được nữa là ổn rồi. Tôi nghĩ là những cái này cũng không cần phải buộc đâu. Bởi vì khi mà leo lên thì mọi thứ nó sẽ ở chặt với nhau mà. Được rồi, tôi đi lấy cây đi, để tôi chỉnh lại cái này.
Tiểu Hoa đúng là cô gái hiền lành và chịu khó. Được ở bên cô ấy, mình cảm thấy rất là vui vẻ và bình yên. Mọi thứ mệt mỏi dường như tan biến hết. Cô ấy cũng rất là xinh đẹp. Có lẽ mình đã có tình cảm với cô ấy mất rồi. Một ngày mà mình không lên đây và không được nhìn thấy cô ấy, trong lòng mình cảm giác rất là buồn. Hy vọng những ngày tháng bình yên của cô ấy sẽ mãi mãi vui vẻ như thế này, sẽ không có chuyện gì xảy ra giữa mình và cô ấy nữa. Mình sẽ chọn một thời điểm thích hợp để nói ra tất cả những tấm lòng của mình với cô ấy.